Xin chào tất cả mọi người, mình là Thái Lê. Hôm nay mình sẽ mở hộp chiếc Viber G3 cấp máy bay cánh bằng mini mình mua ở hanoirc.com. Bây giờ mình sẽ mở hộp nhé. Đây, hộp đây. Chọn bộ sản phẩm này là máy bay Viber G3 cấp. Này là bao gồm một dây sạc, một cái càng đáp và một sách hướng dẫn. Đây thì có sách hướng dẫn về tiếng Việt. Bỏ qua một bên. Tiếp theo là chiếc máy bay Viber G3 cấp. Đây gồm hai động cơ ha, hoạt động bằng hai động cơ. Bên trước này thì để khi bay có gió làm quay cánh quạt thôi, chứ đây trong cánh quạt này nó không có cái motor quay. Đây, bật đèn lên. Đây nó sáng, chớp đèn lên. Đây toàn bộ hệ thống cái vai này. Bây giờ mình sẽ lắp càng đáp cho nó ha. Đây càng đáp mình nói hồi nãy, giờ chúng ta lắp vào vị trí như này. Xong. Tiếp đến là tay điều khiển. Tay điều khiển này dùng 6 cục pin nhé. Đây, 6 cục pin. Đây mình đã lắp sẵn 6 cục pin trước sẵn rồi. Giờ mình đóng lại. Rồi tiếp theo chúng ta dặn ốc lại cho nó cứng. Rồi ngay này là có cổng USB sạc nha, các bạn cắm dây sạc vào cái này rồi để sạc máy bay. Đây thì ống bật. Để mình kiểm tra điện động. Ok, đèn đã sáng. Khi các bạn cắm vào pin vào cái tay điều khiển này, đèn sẽ báo đỏ bật công tắc lên. Xong rồi chúng ta cắm vào ngay chỗ này của máy bay ngay này nữa. Rồi cái đèn này nó sẽ tắt, sạc cho đến khi nào mà đèn này nó báo lại thì pin máy bay đã đầy. Để kết nối được với cái máy bay này, đầu tiên chúng ta sẽ bật cái máy bay lên. Đây có công tắc, các bạn bật lên, xong rồi chúng ta bật cái tay điều khiển lên. Chờ khi mà cho đèn này nó hết nhấp nháy thì chúng ta gạt lên một cái, và tiếp theo gạt một cái nữa thì cánh nó sẽ hoạt động. Đây hai motor nó hoạt động, cánh này không hoạt động nha các bạn. Rồi. Nếu các bạn muốn mua này thì phải truy cập vào hanoirc.com, gặp Đặng Minh Tấn, các bạn đặt mua sản phẩm này. Giá sản phẩm này là 590.000, ship qua toàn quốc nha các bạn. Vì không gian ở trong phòng mình nó hẹp, không có rộng nên mình không có thể bay được chiếc này. Chiếc này bay ở ngoài đồng trống, ngoài ruộng, các bạn bay rất thoải mái dành cho người mới tập bay. Rồi. Xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình.
các bạn hãy đừng quên like, share và subscribe kênh của mình để mình có động lực làm thêm video mới giới thiệu sản phẩm cho các bạn nhé. Chúc các bạn một ngày học tập và làm việc vui vẻ.